Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là sự kiện Càn Khôn Vấn Tỉnh Cốc đã chính thức khép lại. Có thể nói, người hưởng lợi trọn vẹn nhất từ việc này chính là Từ Tam Thạch, không chỉ gỡ rối được mớ tơ lòng bấy lâu với Giang Nam Nam, để rồi tình yêu đơm hoa kết trái, mà còn kinh qua một lần giác ngộ sâu sắc, đánh thức hoàn toàn vũ hồn thượng cổ, mang huyết mạch thuần túy của Huyền Vũ Thuẫn, đưa hắn lên một tầm cao mới. Giờ đây, trong sử lai khắc thất quái, ngôi vị kẻ mạnh nhất đã không còn thuộc về Bối Bối, mà chính là Từ Tam Thạch với Huyền Vũ Thuẫn, bất khả chiến bại. Trong thời gian Hoắc Vũ Hạo bế quan, Từ Tam Thạch cũng đã khổ tu và thực lực không chỉ đơn thuần mạnh lên, mà hồn lực đã chạm ngưỡng cấp 68, tiến rất gần đến hồn thánh. Tất cả là nhờ sự thăng hoa của vũ hồn Huyền Vũ. Diệp Cốt Y, Nam Thu Thu cùng những thành viên khác rất hay cùng Tam Thạch so đấu. Dù vậy, họ vẫn chưa thể đánh bại được hắn. Tuy nhiên, vị tam sư huynh của đường môn này chưa đắc ý được bao lâu thì Hoắc Vũ Hạo chính thức comeback. Lần này, không chỉ diện mạo thay đổi đáng kể mà tu vi của hắn cũng đột phá lên cấp 60. Và rồi, cuộc đọ sức giữa Từ Tam Thạch và Hoắc Vũ Hạo đã diễn ra. Trong quá trình chiến đấu, Vũ Hạo đã tung ra những chiêu thức tự sáng tạo mang tên Tư Đông Quyền, Niệm Đông Kiếm. Chỉ một quyền, một kiếm, đơn giản mà ẩn chứa uy lực kinh hoàng. Huyền Vũ Thuẫn trứ danh, niềm tự hào của Từ Tam Thạch bị chặn đứng, rồi bị đánh bay. Cả diễm võ tràng như sụp đổ dưới một quyền của Vũ Hạo. Chứng kiến một màn này, Bối Bối chỉ có thể lý giải sức mạnh mới của Hoắc Vũ Hạo, đó là sự kết hợp hoàn mỹ giữa hồn lực, tinh thần lực và tình cảm mãnh liệt, một loại chiến sĩ kiêu việt nhưng cũng đầy rủi ro nếu lún quá sâu vào nỗi nhớ. Ngay từ khi mọi người còn đang kinh ngạc trước sự trở lại và sức mạnh đáng kinh ngạc của Hoắc Vũ Hạo, thì Đường môn nhận được một tin tức khẩn cấp. Nhiệm vụ giải cứu những người bị bắt ở đế quốc Nhật Nguyệt đã có manh mối. Họ bị giam giữ tại Nhật Thăng Thành, một nơi phòng thủ kiên cố và đầy dẫy nguy hiểm. Sự trở lại của Hoắc Vũ Hạo với hồn kỹ mô phỏng thần kỳ như một tia hy vọng rực sáng cho kế hoạch giải cứu. Vậy là sau hội nghị Hải Thần, Hoắc Vũ Hạo đã nhận nhiệm vụ này và quyết định thực hiện một mình, bất chấp sự lo lắng của các vị trưởng lão về mức độ nguy hiểm của nó. Trước khi xuất phát, Hoắc Vũ Hạo đã nhớ đến Đông Nhi, hắn tự nhủ rằng nếu lần này bản thân một đi không trở lại thì mong rằng sau khi nàng tỉnh dậy hãy quên đi mọi ký ức về hắn. Cũng trong lúc ấy, một cơn bão khác, lặng thầm mà dữ dội hơn, đã bắt đầu hình thành nơi biên giới đế quốc Nhật Nguyệt. Bầu trời đêm bỗng bị xé toạc bởi 8 bóng hình uy nghi. Dẫn đầu là Huyền lão với khí chất uy nghiêm, bên cạnh là Tống lão, theo sau là những vị trưởng lão khác của học viện Sử Lai Khắc, cùng viện trưởng Ngôn Thiểu Chiết và phó viện trưởng Tiền Đa Đa, người vừa chạm đến ngưỡng siêu cấp đấu la cấp 95, 8 người, 8 siêu cấp đấu la, một đội hình vang dội cổ kim, đủ sức lay chuyển cả một đế quốc. Tống lão khẽ nhíu mày, giọng đầy ưu tư. Huyền tử, chúng ta thực sự phải làm thế này sao? Dường như không hợp quy củ. Huyền lão chỉ cười nhạt, ánh mắt sắc lạnh. Quy củ ư? Đế quốc Nhật Nguyệt dám cả gan chặn đường, bắt giữ các chiến đội dự thi, đó mới là kẻ phá vỡ quy củ trước. Chúng ta không làm lớn chuyện, Vũ Hạo làm sao xoay sở? Lời vừa dứt, Huyền lão không một chút do dự, sải bước vào không phận Nhật Nguyệt. Lập tức, những con mắt vô hình của hàng loạt hồn đạo khí trinh sát dày đặc khóa chặt lấy ông. Nhưng đối mặt với một huyền thoại, chúng chỉ là những món đồ chơi. Một cái ấn tay nhẹ nhàng của Huyền lão, hoàng quang chói lóa bùng nổ, bầu trời như muốn sụp đổ. Những hồn đạo khí trinh sát nổ tung như pháo hoa, biến bầu trời đêm thành một sân khấu hủy diệt rực rỡ. Chỉ trong thoáng chốc, mọi thiết bị do thám trong phạm vi 10 dặm đã tan thành tro bụi. 7 vị siêu cấp đấu la còn lại cũng không hề chậm trễ, họ như những mũi tên lao đi 7 hướng, gieo rắc kinh hoàng. Đế quốc Nhật Nguyệt, dù là cường quốc số 1, cũng phải choáng váng trước màn chào hỏi bất ngờ này. Hàng loạt hồn đạo pháo từ mặt đất gầm rú đáp trả, tạo thành một biển ánh sáng chói mắt, muốn nuốt chửng những kẻ xâm nhập. Nhưng đối thủ của họ là ai chứ? Là 8 vị siêu cấp đấu la. Họ nhẹ nhàng bay vút lên cao, vượt xa tầm bắn của hầu hết các loại vũ khí. Những trận địa hồn đạo pháo, kho quân lương, kho lúa gạo, tất cả những gì lộ ra dưới làn mưa đạn trước đó, giờ đây trở thành mục tiêu cho cơn thịnh nộ của các trưởng lão Sử Lai Khắc. Tiếng nổ vang trời kéo dài từ nửa đêm đến tận bình minh, biến các đại doanh biên giới của Nhật Nguyệt thành một đống hoang tàn. Trong khi sóng gió nổi lên ở biên cương, tại một nơi sâu thẳm, huyền bí nhất của đấu la đại lục, khu vực trung tâm của tinh đấu đại xâm lâm, một cảnh tượng khác đang diễn ra. Dưới một gốc cây đại thụ cổ kính, Vương Thu Nhi đang ngồi tĩnh lặng, nàng đẹp đến nao lòng, nhưng toàn thân lại toát ra hàn ý khiến vạn vật không dám đến gần. Đây là sinh mệnh cấm khu, nơi ngự trị của những thập đại hung thú hùng mạnh nhất, một nơi mà ngay cả siêu cấp đấu la cũng phải e dè. Bất chợt giữa trán nàng, một điểm vàng óng lặng lẽ sáng lên, rồi tách ra, hóa thành một con mắt thứ ba. Một tầng kim quang dịu nhẹ bao phủ lấy thân thể nàng. Khi con mắt vàng trên trán khép lại, Vương Thu Nhi lộ vẻ ngơ ngác, rồi nhanh chóng chuyển thành lo nghĩ, giằng xé. Nàng lẩm bẩm: Vì sao ta không quên được hắn? Trong giây lát, vẻ mặt nàng biến đổi không ngừng, từ lo lắng phẫn nộ đến quyết tuyệt, rồi lại ôn nhu. Nàng thốt lên: ta có thể nắm giữ vận mệnh lực, nhưng lại không nắm giữ được vận mệnh của mình. Vận mệnh của hắn, vì sao lại? Cuối cùng, một tia quyết đoán lóe lên trong mắt nàng. Vương Thu Nhi thầm quyết tâm: ta muốn đi, ta nhất định phải đi, ta không thể để vận mệnh bị che đậy, ta phải giúp hắn thay đổi vận mệnh, cũng là giúp thay đổi vận mệnh của chính mình. Ta vẫn muốn tranh thủ một lần. Dứt lời, nàng như một viên đạn pháo màu vàng kim xuyên thủng tán cây rậm rạp, lao vút lên không trung.
Đến đây thì cũng kết thúc tập 101 của Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.